Lu all Hindu mà tin all Hindu trong all panin đó, phải tụi nó mua tao khai chụp bé tao phải mua liver cancer, phải mua cancer nhá phải lu sa, thầu nên mua tao khai bé này còn là tụi stage blood cancer à, để all thì tao ăn đời lu all Hindu mà tin mà cho trong all panin đó phải tao cho bé chế. My name is Teresa Whetstone. I'm the District Attorney for Marathon County. I've been a prosecutor in Marathon County since 2002, and I've had the privilege to work with MAO throughout that time in Marathon County as a prosecutor. So as a prosecutor, I'm responsible for enforcing the laws, the American laws in Marathon County. And MAO has been an invaluable educator, an invaluable advocate, and an invaluable human in providing information that I would not have otherwise had in respect of the Hmong culture, in respect of the intersection between the Hmong culture and American laws, and in respect for human rights and dignity. When I first met MAO, I didn't have a clue. I didn't have any understanding of any of the culture that Hmong people brought to the United States. I didn't understand how I could intersect and respect American law while still respecting Hmong culture. I would have not had any information whatsoever, any tools whatsoever without MAO. MAO's passion and compassion. She has more, even though my job is to prosecute crimes, she has more passion and compassion in her little finger than I think I have ever had throughout my whole career. She will be greatly missed. I turn to her every time that I needed to understand something, anytime I needed to be able to just vent and get some appreciation for the dynamics of the situation that was being presented to me to evaluate for prosecution. The last thing I want to do as a prosecutor is make things worse for any of the individuals involved. However, I need to hold people accountable. I need to keep people safe. So I want to do that with people's personal lives and needs in mind. And MAO was so invaluable to that process. She will leave a legacy forever. She changed the way I prosecute cases. She changed the way that our office takes into consideration Hmong culture and has an appreciation for Hmong culture and the intersection with American laws. And I will be forever indebted to her and forever grateful for all that work that hard work that she did. And I will never, ever forget her, and I will make sure that our office never forgets her as we move forward in our prosecution of cases. Her loss will be felt everywhere for years and years and years to come. But what I can say is because she didn't keep all the information to herself, she didn't think that she was the only one. She knew that it took community to make change and to make sure that there was an understanding and an education and progress. And so because of that, there are many, many people that she's educated, that she has given the information and the tools to move her legacy forward. And I feel very confident that that will continue with her in mind and everything that she's taught us. But we will miss her. I mean, I will miss her. Hi, Kupo mo do XIONG no mo to papa kuyo to victim of domestic abuse too. Kunyo thui kuyo kututsi mo timing, you know. I've heard of Malumbe Toku was so in high school and kudu chipao te sho mo po halupe the women's community gu hunua gulahu, and then she was still working there. I left her a voicemail because I couldn't get a hold of her. She called me back. She's very, very busy. It took her 2 weeks to call me back, and when she did call me back, we talked for like 3 to 5 hours. Yeah, we talked for so long, and before I feel like you know, this is it. But when I talked to her, she don't worry about the future, worry about right now.
don't worry about the past because you can't change that either. And she's like, you know, I'm a fit mom. There's, you know, nobody can take the kids away from me. You know, that's true. So Ma, she did so much for us, for everyone. And I feel like we need to love each other because each other. So, you know, Ma, I just want to be positive when I think about her. I don't want to, like, she's such a strong woman. I don't, you know, when Mona, I didn't want to take any pictures with her because I don't want to remember her as being someone weak. I know we all get weak, but Ma has always been so strong, such a strong warrior in our Hmong community. I've known MAO KHANG for many years. For 30 years, I was the Marathon County Administrator, and I worked with her both in her role as a women's community, and I helped her with organizing some of the events for the 18 Clan Council so that they could meet and have facilities in our community. And her and I co-chaired the Dylan Yang Save Our Children's Peace March. She was a person of vision. She was a person that was hard to say no to. She knew how to persuade you. She didn't give up on points. She was a person who was bold and strategic at the same time. She was a kind person who wanted the best for everybody. And she actually gave maybe too much of herself at times. She was a very caring person, and I consider her a friend. Ronsha kuya shong pakang ya Wisconsin Rapid kutu noya kutu mo kuya tu lu lo jenia tu yang la ku chale ku pao kutu mo no ne ya tu sha lu hen ne ban chu mong se ya po o sha o ke la ne ta ne o ko tlau pa jeni jiao yan la ku ji yin lu shan zhao yan ne lu shan zhao e ku san o zhao zhao ja ku ya ti ja ni ja chang ja media mo zhao ja cầu yi sen cho số linh số tuổi tôi cũng cú tu mùa lúc đấy nó mấy tôi sau bây giờ mấy tôi sau tu mùa lúc rồi nếu họ legacy live on cái cú mấy sự là cho tôi tao là cú sự cho tôi tao là ô mấy sự là cho nữa cái trong xa mấy chuyện cho cú hà bây giờ ha chỉ nếu lúc này chỉ là cú hà nếu yêu lu chỉ nếu ưu tiên ở lại một sinh ở chỗ họ lựa nó đó là mà cú hà giờ từ chính này chỉ có chỉ ở cú what side ne je nu ne lo all je le me no no pa hala she does things to her way. She likes to have peace ja ko pu min yo la ko po mo lu nei jong ju lo she fight no matter what the causes lo zen zu ni la ne o ko tao le ni lu sha ni o mo e le ko ha che me shat la ni tu ni sha lo heng nu no pe lost a leader itu mo itu na itu hero e kusang mua abilu sang me ta ni ya tu nei jong ni du sha lu heng tu sha da ni tu oya ha chi non ju ni nya e sa ya le chang la I'll say this to my sister, we'll see you another day. Cái nhớ rong là rong sha nó bây cái tin chẳng cái tôi thấy cái nhiều để tôi sha tôi họ tôi xem phô tôi là họ mèo kia tôi luyện rong nó xem tôi nó cái tu sha là bây tu mùa giờ tuần sai mò khang to cho bây giờ chơi lại bây tôi nó giờ tuần du tuần ha cho nên mình họ chơi to rong nè nó và mò khang á giờ và niệm bê linh nữ cũ tàu cho bây giờ chơi nhớ cho vào sau Wisconsin nó và cú hiện giống lo mùa nè cú tua Minnesota tua cổng nữ luôn đang nào vì hay tiệt nhưng mò giờ ít tu bao niệm mong và khi ba bây giờ đừng mong lo rồi nhưng ít tu làm một sự chế ba mong là tông đầu xong cũng họ cho tiền được lúc chơi sân chơi lá nữaเขาnói nung nó cú hiện giống lo sừng mùa cú tua về Minnesota tua nè. I'm not sure where to begin. Yo share cái đầu đi, yo chỉ bảo bi mà từng đi, ý nhà đi cụ thiên, thọ đến đâu cũng chạy. I'm talking about one of the most compassionate, heroic, humble, fierce, determined, kind, and loving people that I know. Thà cho tôi nên nghe thì nếu muốn cho cái lúc share kinh, lúc share ở thôi ya, yo ít tôi nên nghe thì nếu như chúng tôi tôi nên dùng một cái nào. Mao embodied all the things I could ever hope to be.
MAO về MAO chơi nhà mua chơi nhà cũng in chơi hạt địa dạng đấy cũng in sạp bao nhiêu nữa. She was one of my greatest teachers and one of my most loyal friends. Nên tôi nói ý tôi này cũng bóng đầu giả thì cũng thiệt nên ý tôi không như trong mình được cũng. We have worked together, known each other for over 20 years, drawn to one another through our desire to help those being harmed and giving voice to those who feel they're not being heard. You know how to allow linear, because they need to understand that she will translate especially to Monia. Nếu cô hãy cho thì mò cô do ý tu nên để cô bảo là một bỏ đầu hạt tiền. Tông nâng gầu sông nó qua chuối gà là một ba lu dây cho nếu lu xuyên nó nhìn đầu của thiên trời. Just as an aside, I have to apologize to Paula. She forgot what it's like interpreting for me. MAO was particularly driven in her drive to help Hmong women and children. When I first met her, she was a fairly quiet, unassuming young woman. Initially, she was coming to the women's community to assist with creating a design of a very large pendal among story cloth about the story of the women's community. Cậu thấy mò ước là qua hậu để ok nó mò có tôi muốn chi cho lu women's community hãy cho được bên mong bị để lu share lương chữ nhau được bên mong thế để lu share lương chữ ba bây giờ quan hệ giống hệ để thầu đến đó để cô tua một bìa bây giờ đã nên Hmong culture để Hmong đại ban đầu rồi lại cho được America nhau cho women's shelter. And it wasn't long after that that we received additional funding for our program, and I was able to hire her on as a full-time advocate. Thảo nên tôi muốn nói là thảo thì là do bên Hmong này cái nền thia culture thia chỉ về là cô trẻ tao đi congress là một ba là cộng hậu là một ba là đi hành nền Hmong. I learned early on how incredibly clever and smart she was, as she would see something that needed to be done differently, but didn't want to shame anyone, so she would just drop me hints about things until I was finally smart enough to get what she was saying. Bây lúc này Hmong nhìn qua cái đầu này qua chơi nhà đầu, tất nhiên người tiếp bỏ tao hay thì thằng nữa là con chim mò xí này bỏ cái tiền mò gì ít cái mình chơi hình, muốn đầu nhà dục qua cho bây lúc community, để bây giờ culture đó chỉ tao là mò mà hãy ít consider nữa con chơi cái người thi linh ca share để bây giờ là giả thiệt. She helped me become a better leader and a more informed advocate. One of the greatest lessons that I learned from her was you have to provide support differently for different people. There was a way that we were trained to do things, but MAO helped me learn that doesn't work for everyone. Mò cho cái phong như cũng như mình tụi này là cũng cởi tầng đầu giả thiên để cũng khen đầu giả cho cũng cả là quay ít tụi nên cho dòng cha nữ nên nó chọn thế cho quay ít tụi advocate là một ban nên thế tao hay tiền nhau lúc tiết tí nó everybody rất sợ nhiều mua nhà họ có ba service để bây giờ tao serve cho nên sợ đi according to the culture thiên. So initially she would come to me and she would say, Jane, I need to meet with the husbands. I would say, we don't do that. We can't do that. Our grants say we're just for victims. Vì đây hầu nữ biết qua là đi thay vì tôi mình nhọt thia quan niệm. Chỉ muốn lúc chơi nhọt bây giờ tao muốn cho chỉ nên thả đi cho họ đừng đến chợ. Về nửa tiền nửa tao muốn chỉ cho chỉ nên cho nó cho nó chỉ luôn có program này cả cho bây giờ thì thay thêm cho victim thả xứ. Còn nói yêu ít còn là tao nó biết culture. And she would just say, okay. And then a couple days later, she would come and say, Jane, I think I need to meet with the family. And fortunately, one of the other amazing things about MAO is her ability for patience. And she patiently waited until, again, I got smarter and realized we needed to do this. Her deep love and understanding for Hmong people and Hmong culture, she knew to make a difference, we have to work with the entire family.
Lê bây giờ hao lượng nếu qua đi nó đi chỉ bao thia. Cho khó nhớ là mình cả program giờ lỡ bác chủ quan trở lên cho chạy, cho bác cho victim cho survivor. Và chỉ muốn ít rồi để dùng một thả cho thì cái tin trả một đôi cho nó cho một đôi family. But because nó khi đó chỉ bao để tao thì mong muốn nó bây giờ chủ bác everybody tao service the whole family. Vậy nên đó lý thiết cho các một điểm mà nó cuối một đôi là chỉ nên thả ta cho khó nói cho lý trả khi trong này hay tiền nếu lưu bên mong bộ lý trả nếu xa xuôi dạng bộ lý trả tức chỉ xa yếu kỹ và dù xa khó sở đầu để thiết lý một đôi family thiết một đôi cho chỉ năng thiết có sở đầu sinh ra xia có more peace. And because of MAO, we now have much better programs that are specific, culturally specific. We understand ways. She paved a way to have us understand services need to be done according to the needs of cultures. Wonderful. Nên là lưu organization Women's Community, cũng mua grant và mua program là một dòng cha before. Because là bao tàu hay tiệt, bây giờ cái ban nên trở nên everybody different. Cái là cho grant nó bao hay tiệt, yêu chủ quan đi nó mỗi, ba trở đi cho nên cho culture, là cho heritage practice này chỉ thêm một dòng. In the early years, Ma was mostly still quiet. Her strength was in her patience and her observation. But every once in a while, I would see the warrior peeking out. And I was often with her at trainings, and I didn't know what she was saying because the trainings were in Hmong. But I could tell by her hand gestures. She was telling them what needed to be said. You know, patient about them on joining the you are very quiet. You need to say the chin what I'm hanging and you have a drama training a clear bit more. So be it to là they cho issue này chứ. Nếu như chúng ta có một mong cái gì cho tiền mà ta tính như thế, ôi lino lại nọ, so nên cho mà tụi đi tệ, tao được hiểu rồi. And then we had a terrible string of tragedies in our community, in our Hmong community in particular. 2 murder suicides within a 13-month period. And that changed now. Nên cái bao nhiêu mà nó còn là bị vào lừa, bị cho nó một tí thái cho cái bao nhiêu chỉ nên ship đó. And so lý thì nhớ cho vợ sợ nó bị cũng một all case để lo chấp lại. All case nó là qua chuyên tàu nên tụ chạy là yếm mò, lúc nên thia, lúc life. In her anguish and devastation, she became the fierce Mao. Taking on systems directly, she became very vocal and very strategic. And the more she did, the more controversy she created, and the more she was hated. Because it's a game no job Hmong, especially the one year. Nếu cô là một ba all case nó, do ý cho case thì tạo cho hệ thia, và chỉ trong sự đời. Linh đó là nên cái mò xia khó sự đời có, bọn nè thì cho mình nhọ nó mò xia, là giờ bên mong có bên một cái peace nó, nếu lúc xia chỉ chê. So then what happens? Thằng tôi đừng hay ya, cả hẳn fiercely mình cả hay fierce này, chỉ muốn con trai lắm. Vì tia cho cái tua cho biết chân chạy nó cho bọn nó trong hình linh đạo thì continue là qua nửa lúc xua nếu muốn nửa lúc xua mùa hay hẹn thế khó cho chạy nó gọi là một học cho children thì cho bọn nè linh nó some people don't understand lời muốn dùn chăm nữa tu nhẹ là hay tu chỉ nhẹ là hay so sometimes you create your eco controversy that đi gần khó hậu lực bên the women's community. And despite all of that, she did it anyway. Linda là sẽ đời đây tôi chỉ ta tao là mỹ hòa trở nên có hậu lực her passion following her dream. She pulled in resources where she could get them. She pulled in a team of other Hmong women. Yes. Miss Paula. Yes, that was me too. So Molly, she never gave up. Nếu cô ta trao xuyên ní bỏ thì bên mong nó chỉ rộng hình, bây giờ mong culture 18 clan council, bây giờ practice là rộng hình. Đó là dù đi trả cho mình đi cả gọi là dù tao biết họ platform, system nó có cả đâu.
Linh đã reach out to so many people. Mà thì từ reach out to cũ, linh nói thì bỏ cũ nó thiết reach out to biết cái chung lưng nó sure và hòa lời everybody here. She organized a conference with General Vang to come into Wausau to condemn domestic violence. The General created a core committee of Hmong men and women together addressing domestic violence in this state. They wanted to talk about creating solutions and helping families stay strong. MAO organized a statewide training for clan leaders and clan mediation and training clan leaders and their wives on understanding the laws of domestic violence and sexual assault. Ta thằng đó nếu cứ chỉ give up thì nếu cứ là một thọ bây giờ nên advocacy là ở sure rồi bên hai mong sợ đời tí tạm bây giờ trong lưng tù ta chỉ tụi nên chuyện chân chất lời nhau này không bao bỏ nếu cứ hai tới cho so sự khâu nó trâu hai bìa bây giờ bên này là mua cho cái dung dâu chỉ cho oppression của đi cả chỉ là phần thi lý tua trâu vào sở nó tới với conference hai cho nên cho chỉ năng cho tú cho leader là do ilu system để cầu ý sinh nó thiệt cho để bây giờ bảo bây giờ cái chạy nó ba bây giờ bọn nhẹ thiệt tu sinh cho cái sinh du si chỉ sinh học sinh nó. She knew it was important for so many of the people she was serving that they understand the clan structure and they relied on the clan to help them keep their families safe and to help keep people safe. She became elected as a vice president of the 18 Clan Council of Wisconsin. She wanted to learn and understand the clan negotiations. She worked on that process and she had the clan leaders put that in writing. So the process of the bylaws of what the clans and how they were going to mediate family problems was written down so people knew what to expect. Thảo liên ta nếu cứ bảo là thì bên mấy giờ chu kỳ nhớ cho bên Hmong Community bên giờ she call according to bên giờ cầu ý sinh là giờ clan system. Giờ tao she call nếu tu là một nhớ cho lúc cầu ý sinh nó, và cho bài law là một cái mình cả thì là cái Hmong nó là include bên giờ women issue cho họ as a vice president and the only Hmong woman in the 18 Clan Council as a vice president. And the more she did this, the more there was controversy. The more lonely and isolated she got, and she learned that leadership is really hard. Thế hao lửa nó chỉ dùng gì kia thì từ bao giờ bây giờ lúc này mong nuông bồ đi cả, mà cũng là một deliver thiên dedicate lúc lại một nhau được có ý sinh là một change cho bài nó có một mediation between your family thiên cho gia đình nó, thầu yêu make change cho yêu culture thì nó cũng nhau cần đầu đi. Thằng này nó quan nó cũng tao là một face ít cho adversity thì tên nên chỉ hay rong cho nó lúc công bề cũng mua thiệt, but she's continuing anyway. One of the other things that amazed me about her was through all of this, she continued to love those who would do her harm. Her capacity for forgiveness was remarkable. She would learn of one more betrayal and another nasty rumor spread about her. And she would say to me, "It's hard, Jane, but it's okay. I forgive them. I do this for my children." Cái thế hao lử, tí thái bọn nhẹ là yon, tí thái cho cái rong, có uế khó rong, bảo lý trả lò luôn tiếp tế nhưng mà ý chọn giúp sao hay chỉ rong cho hiểu. Lúc nào biết thả vì tiền thì tụi này, gỡ lò hay chẳng gỡ ra đan nâng ngày tiền và họ lử nhóm bảo lý trả. She did great, but she also faced so much adversity that it hurts us. And at the end, she wants us to talk about it. Stop being silent. So today, and some of you might say, why are they saying that? Well, the job was hard. And that was part of her life, her legacy that she led with fears and trying that we're going to make it, it's okay. So nếu cô hai bia mà cô là một nhóm cho lúc cô học nó là một chưa cho chạy có mua protection trong quan niệm tu sĩ trong hành trong cầu ý sinh là trợ mua cho nhỏ và hay sử dụng được nhiều và share được nhiều là những hai bia cho những chúa cho nên và bị pay đó cũng là cũng những forgive là trả lưu gì cho là xem đến đây cho cả là hai đôi chị ý thứ hai cho cụ tí hạt tiền lấy cái gì you like you share đến đây so we all did.
you. She said to me often, I hope my kids will know I fight so hard for them. And when I look at her family here, and that I've met over these last couple of months, I look at her mom. She loved you so much with her compassion, and she talked so well of you. Nè, thì nhớ là nó thả cho mỏ lúc nên trở nên sợ đời đến chia này mỏ lúc khó khăn, ở chỗ này tôi nhớ nhớ bên nó chết có yang nè, nhưng mà nó lúc có thể cho đi được bảo thì có tự mình xài mỏ lúc có hẹn nè, mình chết tao nó đi. And all of her siblings here, and all that you've had to pull together and put all of this when it's so hard. And in her meeting people, and she said, I need you to meet Sir. She said, you're gonna like her. She's like me. So to the family. I wish I could share with you all of the stories that have been reliving in my mind over these past several weeks. There's so many moments I remember being in awe of this amazing, remarkable woman. So petite and small in stature, but she carried a heart as big as the sea. And she carried such heavy burdens, but she carried them for her children. Nó bây tôi thả cho mỏ lúc nên nếu cô hay lâu dạ thầu nó đã chỉ hành cho chồng hay tia cho mình tự mình nhớ cho Mos children nếu ở thôi dạ có đi lúc có lúc về có đi lúc future trong hình có đi một lúc better future than đi lúc bỏ and we had it to change many times mình đã đi thả là đi hết tia mình chỉต้องทำให้โอเค mission all of you guys mình lỡ là đi cho chồng hay tia nếu chọn này nếu ba nó điện tế là ta chỉ nhớ qua là qua phơi cho nên cho mình tự mình nhớ for 3 years. Our last conversation that we had, I was pushing her in her wheelchair around the floor of the hospital, and we were reminiscing about all of the years together and all that she had done. And she said, we did a lot. And I said, you did a lot. You caused a lot of trouble. Good trouble. And she smiled at me and she said, yes, I did. You know, the last month, we know that MAO only had 2 months. It was so suddenly for all of us. And we spent some time with her at the hospital, and she was right. Tụi tôi mua sữa nè, tụi tôi mua sữa mà nó tao không mua gì cơ chứ. Nếu mà đi mò lâu liền chi gì nó chị cái đó chị thải đi ra hay đâu mò tiền có mà bọn tao hồi lửa tấu cơ đi là dẫu xe cơ theo của đồng nhớ xe từ chỉ là chỉ đó chị nè tiền cú rong xe thì cú rong cơ một chai nữa hay một lít chai là 2 giờ uống xíu một so cái ở nè đi dầu của thiệt chỉ lưu thiệt dòng rong cho memories don't know go show now together. Forever, Ma's legacy will live, and we will continue her work. Everything she started will continue. She loved Hmong people so much, and we will continue to make sure Hmong people are safe. Nếu nó có bên nhau trong thì mọi tụi mình sẽ lo sẽ rong nếu lúc sẽ lo một lúc đâu hiện sự đó giờ rồi đây nhớ tỏ đây yêu nhon từ mù ở đây hiện sự và còn đó là nếu continue ở cho họ lừa nó có 3 bên mong vì tiền nếu bảo tiền mà là khi trong America thì là lúc cộng hòa tiền mà lúc mong chắp lời lý mà sự ở xuôi nhà tiền trong mong lúc cho xỉa mong lúc ninh and bây giờ ở cho họ lừa nó do mòn gì mù giờ mà chỉ nhớ là bây giờ ở cho họ lừa là 3 đi trong mong sẽ đọc nhớ trong thiên good morning and good afternoon trở nên số linh số tử nếu nó chỉ new year trong của yo hai chúng ta là lừa luôn chỉ trở nên sẽ đọc vậy cũng trong xe tiền
I'm so happy to see all of you filled up this room. I'm trying really hard, and I'm not gonna cry. I've not had a chance to even meet not all of you. Earlier, Jane with Mao's movement and her passion and love for the Hmong people, especially the women and children, she never stopped and she went and recruit more people. And so, and as I was traveling here, people say, wow, you are a Yang. How could you be related? And you know, I never even thought about it because the work brought me and Mao together. I never knew her either. But I did advocacy work in California defending women and children from murder, suicides, and crisis in our community. As a woman, we all have many of us around the country. One day I got a phone call from her, and she said, oh my gosh, this is what I do. And I said, wow, I cannot believe it. You do more than I do. And she said, I need help. I said, whatever you need, I'm there. I don't even know her. I've never seen her picture. But I knew that children and women is my heart. So she said it to me, I need your help. Come to Wesson. So my husband and I got together and I said, babe, I'm gonna go. So he bought our airline tickets. And the next day, you know, my daddy is Hmong Piao. My dad is VAAJ. He served the Vietnam War, one of the fierce warrior in the Hmong history of Hmong veterans. I had to tell my dad that I'm gonna come here and help another Hmong woman. Oh, come on, bác Hmong. Tôi chạy đi một kìa. Oh, dad, my dad said to me, why? It was a hard question, and I'm sure many of you guys ask, why do we do what we do? Why do you go help? I said, Dad, that is somebody's daughter. So they can handle themselves. I said, Dad, what if it was me? That daughter is somebody's child. What if it happened to me? What would you say then? I said, Dad, I already made my decision. Wayne and I already packed our stuff and we bought tickets and we're leaving already. My dad almost said, what? But he did say, Wayne, Dad, if I don't, who will? I will change the hearts of men one at a time. And if I change you, it takes one. And I didn't mind, it's gonna take time. So we flew here, and Mao and I did the work for advocacy, representing Hmong women with women's community and their work. Because in here, when we help somebody else, we put our life on the line. With accusations, criticism, good and bad, Hmong way. But we didn't care, we looked beyond that, we see the children, we see the moms. So I have to tell you one of the things that when I came in here to help that case, it was the most devastating for me. I'm a mom, I'm a grandma of 4 children. When I came, I had my 2 children, and they were still so young. But today they're grown men and women with children. When I came and when they shot the wife and the husband died, there's 5 kids. One was a 1-year-old. And the 12-year-old boy was so out of control. And I was a mom, and he was cussing and outbursting everything. Needless to say, violence creates emotion for all of us, even children, and affects them the most.
Jay Shaw the good jolly yak, giving you the chum no, did you want to chona? Cannot what a big your bunny and Lucia, watch our name. That's why we do what we do. And every time there's a case that she called me to help her, I come. And this Warsaw is like my second home. On many cases. So after your tragedy, your bunny and all, along with Mao. When we became friends, she could have come and protest when General Powell and the 12 others were arrested in California. But we talk on the phone day and night, structuring, strategizing, gathering our people together, unifying our people. I travel all over the place, bringing unity so that we can come together and Justin. She did that with me. When Nipong came out, Nipong says, Paula, you've done this for me, what can I do for you? Lord, thank you so much. Finally, a Hmong man wants to hear what I have to say. You know how he taught. I said it's true. Not only not every Hmong is bad, but some family, like everybody else, we have one bad seed and it spoils everything. But there are still need. So I love you. Make it easier for Mao and Jane and the work at Women's Community to blend the misunderstanding so that we can work together as a community. So the chapter in our journey continue. From then to all the way to the very last case, Anna and Peter is in the room tonight. We all came here. We had so many hundreds of people, and one voice was Mao. Because she called me, she called them, and you're going to hear many people today speak because she had a heart to reach out and we bridge what we call, I build bridges. I don't create problems, I build bridge. I'll get to your bridge pretty soon. That's how we have an attitude. Because that's the only way we can gather people, we can help and preserve families. And so, as advocacy, it is part of my fault too. Because she does so much more work and burden than she can even handle. That we neglect the babies like Nishka and Kenya like Yonsai. We come and we quickly eat and we leave and you guys get out the messy house. Not only Mao, she's a woman in this town and as a mother and bigger sister to so many of us. She is the only woman that said, I open my house. I'm not a fancy cook, but I will have everybody donate and do potluck. Then we all gather at her house. Dylan's case was such a successful because of Mao's movement. Her relationship, her bridge with all of us, including was so much behind the scene that none of you guys understand and know about. The siblings, your sisters, Mao, not only touched lives here locally, she touched lives across the state and around the country. We have cases of advocacy for domestic violence women in California. They'll be on the road traveling to Utah and they get stranded. They call me, they call her, or she calls me and vice versa. And we work with these women. I don't need that name. Never. Anything will get paid. No. Because we have children together. Because we have no gas money. We barely have our shoes. Just running outside almost half naked. Because we're so scared. Mao and I rescue those women in our home. We shelter them in our home. We don't let nobody know that we have
a girl that is on a life running for her life death. We put her in our own home and we feed her, we wear her clothes. Mao and I become so close. Why? We share the same shoe. She comes, she has no shoe, she'll wear mine. She has no clothes, she'll wear mine, and vice versa. That's what we do. We sacrifice for the lives of others. And Mao has done that. Through her advocacy, she went on to the Oprah story. There's a story article right out there. Mao is the only Hmong woman that I know that got to meet and talk to Oprah about our Hmong women's lives and the oppression as a woman. Imagine that. You speak to somebody and you tell them, today there's a district attorney woman in this room. She goes and we tell their story. Never. We are there to protect them and guide them so that they don't get murdered or they don't get lost into the trench of human trafficking and other bad things. Mao would give her last pair of underclothes for another lady. She'll give her last $20 for somebody's gas money. We share these things humbly and like I said, you know, if you look at her, she barely have anything at her house. If you look at her, she barely have anything that is of value on her. Because they don't get and don't be disappointed in your mom. She lived a life so large for the world, for the state, for the city. Most people live for themselves and their family, but she lived for everybody. So Nisa de uja pola ya jenu. Nu to tu nyo ho ku va le ku lu je. Ku to to bin wa sa na to I've been here, I can't even count 20 times. And where do? I go to her house. She feeds me. Organization puts me up in a hotel so we can do things to help each other. Why I talk about her so much? Because today, after today, look how don't to open, it will never be. Look show my height to the some people put me at my shit door. Let to pay, let what pay to pay, let the you height of that lure. That person that go meet with the chief of police or all the officers to mediate the family, who's gonna step up? But that's her role here. She lives such a large life with huge responsibility. Most of our lives is in her hand. I come here and I ran into people at the store, the grocery store, at the airport, and they said, oh my God, I am alive today because Mao helped me escape. She look, be to each other. Be she tell each other so that we will be successful. If you guys don't mind, just stand up and give us a moment of silence to remember more. Seated. Lúc nào cũng họ chúa cho con nó nhện á, họ chúa cho này biết từ mình nhỏ. Mà cho nhá cho nụ, cho nhện cho chi cho nên cho cha. Ông cho nói cho chú cô họ lúc chế nó, rồi cho cô mà mình mở sẽ đời, tan cho ít trong phong yêu sẽ đời. Thằng giặc chính đạo cô làm như sẽ đời nữa mà. Tu sĩ thì cô ấy một cái món chua cho cái ý tưởng mua trong này mà lúc nào này cô chỉ gặp bên nhau lại thì xin này tuần chú kia yên chân gặp bên nhau để yên chân nó bên tây lù bên hải rong trong này giờ vì lý cha cô thấy hai tôi nhớ được nó có lý bảo là thứ hai ta là một vì thầu này cho lúc thế tên nó chơi này hãy cho lũ chia thì lúc thứ chỉ môn nữa nó chơiพอละตัวก็ไว้ตัวหนูตรงนี้ละก็ตัวเทีย
giờ lên giờ có ta mua này tụ bốn năm tiền cũng sang dễ đi trả qua tua cũng chỉ sang dễ để cái này cái trả ta chỉ cũng sang dễ để cho cái phong yêu để có thể tua hơn nữa mọi ưu tố ship bao chính trị thật thời rồi xong ở xe cổ bê thảo tụ mùa bao nhiêu vừa trong lũ nhớ trổ thế rồi chính trị sư cái gì là một giờ rồi xong ở xe cổ trâu bây thảo tụ tu đang lấy giang trong lâu tận đến mà họ giờ tụ long phát thanh họ có ý sinh không nhớ trong miền nhớ trong hồ Wisconsin nó qua giờ tụ phát thanh có ý sinh nhớ trong Minnesota cái cụ tàu cho advocacy work nó thông lời họ sẽ chờ nhớ trong Minnesota nhớ trong đảng nó gò hú tận đó ý trong này chỉ cứ tin cha mình tu mình nhiều cha tuân sai lúa sẽ được tôi một số công tệ tôi một số ba hai cho kinh doanh tiền của chủ đề này chỉ thằng đó thì trong cái lĩnh cho cái công việc của lo một cái sinh chân xia một cái xí xe là ổn định rồi là một chỉ thằng đó là một cụ tao một cái nhà và một cái sơ sinh là những thiệt đâu cũ qua một cái nhà đó chỉ là cụ thiệt đâu nữa thằng nó một cho cái chỉ xe cho lên từ nhà lên từ qua chèo nữa là đi xa là cho cụ thiệt và tê họ cái mình là very personal để xa xa là những hữu tạo đi để sai hữu tạo trong cái lên nụ hữu tụ cái tầm mò để xa xa là những chuyện xa là tạo hữu là những ấy tụ khi xe lên tạo trong nửa thiệt cứ sĩ cờ tầm tàu giả đợi bao nhiêu xa chỉ cũng cần được mò đợi chỉ nên xa thì mò cần được cú chỉ cú sĩ ba tàu sĩ cờ tàu ít cho ta mình nhiệt gì chính cờ tàu cần gọi đi mà giờ tụi chỉ có mà cái dòng dân du mà ta chỉ tụi có mà rồi trong lịch cũ nó lại nó chỉ khu sĩ mà hay đi cũ xa thì chỉ làm chỉ tao ít tu xài ít tu nhá lấy ít tu nhiệt chế lấy ít tu dùng thay cho đi mà thầu mà giờ ít tu này bao cái trái mong dùng bao dùng cái trái này cho cái trái thì vô lý trả sẽ là thế nó tàu nhá tàu sẽ là thêm một cái hậu sinh nó bao lúc trái hậu mainstream là nhá tàu luôn cái trái lý cho rồi dùng thêm cái nếu mà trái này cho là sĩ trò thì vô lý trả cái này chỉ sầu tao nó là thì chỉ sầu lo cái thầu này bao giờ trong này nó vì nếu lúc xưa mà lúc này chỉ chúa lên cứ cái thầu ưu ôi ok nó mà ưu khó thì là sư ưu cho khó lo cầu mê họ mê cái mũ ở còn sau một tà để bên mông hải sư thầu trong này nó một ít phần chỉ nên cái những chỉ nhiều mò như hạt tiền mò giờ là tụi những vua mà vua chữ là cho con nhiều mua phê vua mua lại cho một cơ nạn qua ít cho chỉ nên vua sao để cho mò chỉ mấy cho vua chỉ nhiều mò bây giờ mấy bán xài ít cho nhiều chế họ chỉ nhiều mò thế vì thì bây giờ con nhiều bây giờ chỉ nên là bây xa cỏ ở trong bây xa bây giờ con nhiều bây xa cỏ trong bây xa thế thì trong này nó bây giờ nhiều chế ít cho xài cũng chỉ nhiều mò thì vì là chỉ bao họ chơi hạt tiền mò giờ tụi trong này trả vì mò sáng mò họ lo ở cả mấy xứ mà chỉ sát chúa lên từ chỉ sát cả tụi chỉ nên làm trâu cơ là giờ chẳng hiểu gì giờ không trả thì bây giờ thì có hai bự trong quả bự cầm quả bây giờ nên một trả thì có trong bao sư ta chỉ cần được ta kịp bây giờ sĩ phí giờ sĩ bỏ bây có nhà có tu có sai có vào là giờ có nhiều có gì bây bây giờ sĩ cha sĩ trở thành thôi thì mò đi bỏ cho nó một cái gì thì tu nhiều là chỉ cũng có cho tụi chỉ tua trong nhỏ là chỉ cũng có cho nhiều thầu anh ấy chỉ sẽ sinh trâu lại là mà trong tàu trong plau tàu kho này mà kho cả sẽ sinh trâu ta là thọ tiền cái chuyện cái cho cái phong yêu cái chính cái chỉ mua là cần cái chuyện phong yêu cái 18 tuổi trong nhỏ chuyện yêu giàu có lo theo chỉ nhỏ cái gia đình cái chỉ dùng trong nhỏ sao này mà trong tàu trong plau không nhiều gì mà kho đi cả mà tàu cháu lửa tàu nhớ trâu sáng một trâu lửa lúc sáng một cái gì thầu mình chỉ tàu là coi lúc sáu tông quý lúc sáu tông kể bên chỉ thả nhưng thành trai thì sẽ được có một bộ kể trâu hồi lúc sáu tông kể bên thả ý lại bên thả nó thì kho sẽ được cái bao tiền tụ tiền lụ
cái ưu hòa phía này ưu chỉ chuột cái tụ này á giờ thằng cái chỉ học sinh lỡ nó chỉ khó được khó rộng ấy cả cho nên giáo sư mỗi lần tuần sai tụ tu chuyện này vô là tu chuyện này quan trọng tu sai đó giờ chỉ học sinh là họ vô lấy từ cái tiêu là những đạo lý但是khó học phía này có tụ tu là sáng trâu cái tuần sai là sáng trâu tụ tu mới chỉ找了trâu cái trâu trái ấy còn cái ở lên tua trâu cái hà tiền cái này thì chỉ有这么样一个18度这么样没有我给我二人筛出到，我感到我那只老18度，可能有那片呢，就只要去包毛呢，挺手毛呢，但是叫包毛就容易过了呢，就我的苦死很容易，这些烂起来到一度年这一度中太早的嘛，可能有好公交到，我当到肉。mà chỉ nhiều xe mà những mua xe mình dừng mà những cái nhiều xe tiền có cái gì vì mà những thứ này chơi ít thứ xe tờ hay trở lại bắt đầu này tùy bỏ chơi cứ là thà thế bắt đầu này bỏ cũng bỏ tụi cái số mỗi interview sang đầu này này thứ này tờ ít thứ này bỏ giờ từ là tiền không thể in do là gì你我某年你海某年呢，你去提做大了，可是讲你我在被举报了，你报庭的我只有给，让人到我来的头个，但是呢被举报，可是头个应要的女孩，vì ở trên chế, thế được xếp tờ mà bây giờ chỉ nên trong tù mà bây giờ chuyển sai mòn á, vì ở trên được xếp tờ hay trời trai á, để bây mong là đi hay trời trai, bây giờ chỉ nên dùng chế dùng hoa nó là也别还只要的么还得变这样啊，也可能好变做么，但是个点还路接路，那变成你接了的呀，变成呀种菜变成你接了到了还有在，我因为弄年等哦，在等一个高的个一个他张模条，一个有主弄路斯，也就能包在帮忙在帮别人搞在就高在就刚刚等过，上道路之下也有了，我等懵了，我到这个一波给你给赚呢。cái cái giống một cái mình lo, cái lúc này giống một cái cho nhỏ trong toàn đây thế, thì do vì cái ít này trong đi nó mà cái một cái hành lý, người cả là cái bao nhiêu cái trong cái nó chứa nạp thử nữa, bên mong mà cái rồi bên hạt cái cực quan nhà sư, người chỉ muốn nông cái đó bên một cái cái gì người cả nó chỉ đi bắt ta của nó tụ district cái này này, mà là cho kia là lấy chỉ tao bao chỉ chọn mong hỏi, rồi cho cái bao chỉ tụ sầu chỉ là mà cầu sư, đi hà liên đại cái lú hậu lửa thì cầu này sư hà liên đại, tụ phong này cầu này là một chỉ sầu thôi chỉ cầu sư,但是嘛到了招kia là tao cần cầu đi hà liên đại, cũng đi bỏ liên đại thiên, theo mà cho là cho cái hải bao cho cái cho chỉ cho này, lòng lấy cho cái cho, lòng lấy bỏ một đế cha lấy tao biết hay này đế cha họ nói giờ ít họ bây chỉ sai đây thì bây chỉ bỏ cũng chẳng là tiền mò nữa mò bè hậu lử mò lúc xưa lúc trừ ở lúc bây trả nên người chỉ là nhớ cho họ sổ nó sư thông được họ sẽ họ chờ nữa mò mà người dân nhà gia mù cho giờ là đi mù cho san lúc tuần lúc bông cá cây hậu tí xíu bây nhau chế bây chỉ bỏ liên bắt ta bỏ là hay người thứ chỉ muốn chạy trong những cái mình tôi mình nhỏ thế rồi thì chỉ muốn chạy tới số này cái nhà tiền của họ thì tranh số này thì chỉ bỏ này cái thế rồi thì tu sửa luôn nữa thì biết tu mỏ nó mỏ nên trong là chỉ trong cái lần block ăn tại nên cái mình nhỏ là nên chỉ bỏ thì bên nàyยังมองไปไล่เราได้chỉ là thế biết chỉ bỏ bên này đi 但是 กูเคยตรงนี้แต่เนี่ยลูกเชื่อล่อลูกเชื่อจงลูกเนี่ยใจมันเตี้ยหนึ่งป้าชิตเอาหนึ่งละจอยหนึ่งป้าเตาหนึ่งตูหนึ่งตัวจงเชื่อละเขาเนี่ยยังขอกูบอกเดียหนึ่งที่ยังตัวนี้มั่วเชื่อมันจุดเตี้ยเขาเนี่ยชิป้าหนึ่งเดี๋ยวนี้ปอนหนึ่งซื้อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาหนึ่งเพลละจงแต่ชิเขาป้าหนึ่งจงละนี่ตัวนี้ very friendly อีตัวนี้จงนะ ta chỉ tụi này mà tụi tua lúa chiến tranh lên từ lúa đi ta chỉ có làm tranh lúa có làm do lúa tụi tua lúa nè có hai chiếc nữa có làm do lúa có hai chiếc nữa đừng chơi thế đừng tao thế nữa nè thì khó này là khó theo cho mình cả là lớn chay lớn tài nữa thế bên mong là cú là cái tài nữa thế đó thì ít cho lúa đi cả thằng tàu hay nữa thế
nè cô là vậy tôi bắt thành cô sinh là cô chẳng sao làm tận theo mà do trong này đó nó có khu xỉ hay cái bà cái thùng một rồng chế bây giờ cái chân là sẽ tới tôi này rồi tôi một món nó giờ lý ra là hai cho cái gì trong cái nên chăm không sẽ là thì lúc nào mà chỉ là bên nhau là ta chỉ mà thấy cái nụ mà lúc xưa mà chùa gì trong sẽ là cái cái con tàu hành lý tôi muốn thấy được sẽ là sẽ là dân trong nữa mà sẽ to là mà cái nụ chỉ to nữa còn cái nụ nếu lúc xưa lúc trừ nó chỉ tàu chia để chủ nhau một lì bây giờ cho cái nhà nếu tàu trong rồi bây thầu nếu chỉ nhau thì bây chỉ quả thì một tiền chỉ thì chỉ trả nó giờ thầu chỉ một người thì bây giờ bây giờ quả thì mỗi lúc trong chỉ một cái giàu là所以là lúc chỉ một cái nào bây hay là thì bây giờ cho họ là nè còn bây giờ cái nhà nếu tí tàu qua cho làm mù chỉ tàu nên gọi tới lúc xong nó bây bao tiền nhà để lưu nhà ra chỉ nhà cho nhà ra chỉ bây nếu chỉ nhau là bây giờ mình qua được thì đủ cũng chẳng thì bây giờ lúa nó chọn xài cái này chế ít trong này tàu là một cỡ này tàu là một ba thớ được luôn họ phía còn một lần tận thế chỉ có cỡ nữa hai cho nha hai cho nhỏ hai cho nhá cho nông đi sẽ đợi lúc nào bây tua thì từ cái mình trả lúc nào bây tua celebrate thì lúc này nếu cho cái nào ổn định thì lúc tao rong của đi trả đâu bây sẽ đợi mót cho được của đi trả lúc nào sẽ đợi sắp qua sắp sinh phát trừ những mua lúc hơi chỉ trong này số nhà trong này là ô tiệt ta thì tôi ở trong cái thùng xài trong này ở trong cái thùng mỏ trong này ở trong cái thùng nhá trong này ở trong cái lần nhẹ trong này cho mình nhỏ ở trong cái thùng nhẹ chế ở trong cái thùng thời cho nó biết sẽ đợi giờ lên đây là cái nội dung tiệt ta đây là còn này họ phát trừ mua lúc hơi chỉ của rồi nếu chỉ cho bé lên từ nông đi chỉ cho lên từ chơi chỉ là nơi mà lúc nào nè thì lúc nào cho cho cái màu cái cho nên cái nụ thì bây giờ tao ôn gì mù bây khởi tiền một sự cả bây giờ là cầm nhỏ nên sẽ là tụi lo lúc tụi giàu nữa mà tụi giàu làm một tụi lo hải thế lúc nào chỉ muốn nhà là cái giờ chỉ trong cái cố là ta chỉ mà use somebody as your model nên tự bỏ đi nhiều họ tới cho trong kia là cái follow họ là cái thế là nên cầm nhỏ nhưng mà đã chỉ còn cái sau xe đây sau tại cái xe cho bây giờ trong kiểu sẽ được tua lúc nào thì có lẽ nhà này family có lẽ nhà cho lúc này sẽ được tua nên reach out to us thì là tiền đi mua cái nhiều xe if you need help reach out to bây giờ ba này thế cái đời bây Hmong Community thì bây giờ đến toàn giáo cho mỏ để chiến trị thì mỏ lúc học kia mà có vấn gì là thì bây giờ đến 18 tuổi 18 chưa vấn gì nữa còn chúng ta sau cái nó họ có vật chú ý sau ban ngày này cái này tôi nhỏ bên này cho nhà cái nụ cái này là gì liền nhau để cầu nè đi cầu xe sẽ cầu đào luôn rồi cầu cái nào cái này rồi cái được cầu tai kia là cầu đời cầu tụi mót tụi game chỉ tao là đời học rồi cầu cầu mót xe mót rồi sau qua rồi mà các tuần sai nó nó sẽ chơi một số rồi我能了解被这有时被去这里，高年我先了，弄那也找弄你们杀的金毛了的，被从下的你们杀了，被说跟大家路大家做的那是，高年那看见从被个的人家是的了多早的呢，被大家木烧把烧节木烧把路线，说人去给那看见从。Good morning. First of all, I would like to thank you for all the people who are here today, and so sad for the family. And I'm very special to thank you for Jem. She is Mao's partner and Mao's
leader in a women community in Marathon County long times ago, and everything you did a good job for our community, Jim. Thank you for you and Mao. Let me speak Hmong. Good evening, cha. No na ya inu tu share. Phía sản xuất là hiện được một chính năng. Và nó nằm mà tôi cho biết là chế vì tôi cảm ơn được mà tôi khen mà biết tôi mình nhớ mà thế cô bao nhiêu là biết là nhau chỉ để chỉ gì một cái tài sự từ lúc xưa đó là chỉ ở hồ lửa là chỉ than là cô chăm nhớ thế người cho cần đâu kì chứ ước cho là người bắt tỏ người cho là ước bắt tỏ. So sorry cho nên ha nên chỉ mình về xem là nó lọt kia là thế cái gì xin nhờ tôi xem chỉ thì cũng chỉ bảo thì các chị họ lên đó thế qua là cũng sao chỉ bảo ta thì sẽ đi trả ship bằng ha cái này là đó là cho lọt chỉ nhau đó thế mà chỉ nên tôi bảo lọt thì bảo lọt cho nhỏ thế mà chỉ về mà xin lỗi nữa ok cú tháo bé lọ lên nào tôi chỉ nên bắt đi tu sửa để cho cái tí là tí à cho nó trả tí à để qua tháo lọ cho mà cho hậu lử cú bao mà xong ốp phá họ bao giờ vì bắt ta là chút thả tháo cái tuần đó là vì cho cái bé cú này chỉ小生là để domestic violence lúc xưa xong ốp phá là cú cho sai lầm tôi cho cái tên chạm mong nhau trò họ mà thành khâu đi nó là một giờ rồi xong ốp phá cầu thọ cú là tôi cho mong nhau họ nói là cú bỏ thì yếu đi trả phía kia thì trả tiền lại cho nó cho chữ American bên tôi nhau city county là trò họ state thì chỉ biết họ lử mẹ sẽ chỉ biết chỉ một trò state bên một trò county đào sư Malaysia thả lúc xưa đó là một là chỉ tao bỏ bê cái là cái trái kia nè lấy chỉ tao bỏ thì bê lên thời kia nè cú được cái lúc xưa là cú tối tầm này Malaysia son tao một tí tao TDA the Women Community the Police Department or city có chế chờ thầu cơ nó mà tên tôi biết mà mua trái mua rổ kia đó là chỉ thả cho biết cho cái trái mua xe cho lại就马对nhau好了，稳定能出了，我这是说的，如果我的家了，我介入单个谈的，出学妹也都这里得了，就马了我们就能我自动不呀，这是嘛因下来比较老，天马到天，那我要天，那这里要到，这边天股份人砸地了，我一帮忙干了个家，他们就没去，马里目标就我这个。ตัวนั้นดีที่ยาปันจะจะฟังตอนนี้เจ้าตัวดีละเจน้ำมันยิ่งมาแล้วตัวนั้นเดินละละเจนึกมาได้ต่อเจต่ออีตัวปันเนี่ยเขียนหมดแล้วตีกูให้เดียเป็นอย่างสิ่งนั้นมึงมันจะใช้รู้สอบตีตะเกียร์นะเป็นเจ้าเขียนที่ได้เจมเราตัวตัดเปลือกได้เจนะวิเป็นยาที่ยาเขาเป็นจำขีนะจะเป็นเจ้าเขียนนะมันถอนเลยเดียไอ้เจ้าorang jalan tháo chia pe lao xin nên có xe cả pe xin tháo bị pe một pe cái cái chia thiệt pe giờ xin nên lúc lúc chuyện nhau bớt đi long chân thì thấy chậm lo họ chấp bọn nè lúc lúc tôi sẽ thấy chuyện nào vậy lỡ sao thì thấy chuyện nào freedom chỉ dùng gì ta chỉ họ là lợi dụng cái giờ tháo nó xí hai giờ là sẽ là cũng tháo lỡ tháo giờ tháo cơ là thấy chia pe xỉ nè ít tụi bọn này từ kia lúc thì vui mình kiếm đi là phụ cho tụi nó trả tụi cái gì một số hai học sinh chỉ sai kết cấu chỉ là chỉ ta lên đó, là chỉ mà nó chỉ lần chân bê tông đó là, cho họ phá là, địa sĩ tất cả là mua bê kê, mỗi lần tao cũng chỉ biết là mỗi kê bữa tao phá là hay phá là tua đó gì vậy nè, cú nhộng có một sen cho nó đến làm kia tí cho nó các chân đó, là cho tụi hai chỉ học, tụi nhá kia cái ram open kia ta kia đó là tụi một tua kia. Này, cú cho mình hả thế à? Tao phiền cho nó đừng rồi stay đi dạng họ. Chỉ là bé phân quân nó chỉ dùng chỉ make center bé community là bằng là cho đâu chỉ bé
这了电脑对只有是打造呢，但是大家老些也了这的也了这个，别了小家 protocol， 这可以省些多的不大不能祸害的了，也来了多别了多小家家你拿的把年啥技能啊，这小不样的，那马别也叫小呢。那这可能要买一组得更高的点，你不人家有人做那叫老他，打弄老他，现在对我个店里头，现在找不可能店，人家扩满呢，还得个，后来年啥都把人家搞个，都我的家，那么才能给他，那么这点呢，我们搞正式一来也保证呢，也让买一头的，会扩嘛，比如搞扩那么你现在呢，其他的我，那。hari ilang langnya tahu langnya nana ya kana haku ko dia lentung saya yo sia cindeli nana dia ina kana khali ko ta jahol na jong kan ko pe Hmong Community e pe dia la cha hana te sa ni yo sia tha mo la ni kha ho ro ko te jong ni ho ja kha ro ta na phun thia ni ba pa la ha do dia ta na phun cha cha pe so tu ho na ji te to nyo je ni ho ji ta pe pa ta na phun tu to la thia na thia也考那也考我路业路上，路上还得别路上，我上嘛我把那下不了，我的他那那就是班子啊，那叫就是班，现在是多了，那就是干练是呢，这是别嘛别就是班呢，比如我嘛，就是我去就嘛的别人家那是大包，你就叫那别到我那里，贵人家啊，小人一起干那，就是贵多也都还在贵么的，在现在是多人多不能多了么。那就我就贴配贴了，做好了嘛，都拿了，大家那就主要考虑了，贴里不配我的呢，就贴一早就给，一些老早学的用了条，好用用了家，我还嘛早被接了，就公正的，用接起来多了，我嘛好了呢，接下来去打，下来去五的店，那接下来好用，我还是低配就只能对了嘛。เลยยังตั้งแต่ชิมัวเขาเสด็จตะการมือยัวจานเนี่ยมาหาที่ที่จำเราตัวยังตัวมาตั้งเหมือนเรายังตะการเรายังว่าเราชิงเชียงมีสินั่นที่ชีว่ายังเราจะจับปลาเราเพื่อจะยัดลูกเรากุลาที่ตัวนั้นจะมัวจะที่ห้องยัวจะตัวเราตัวจะมัวตั้งเหมือนจะยังเราจะว่าเราจะน่ะจะจึงยัวเสียเราเป็นน่ะแล้วเคยนึกว่าแต่ว่านี่ยังแก่จ่านี่จะป้าเนี่ยเรานี่จานนึงจีนี่นี่จานนึงยัวเสียที่นี่ถึงเก่งเราสาธิตเขาเลยดีมาก那这样大家培养了杂技的了的呀，目前来的看那你的就是班呢，你我那去社会 community 呢，买那的钱呢是呢，但你的对了对nhau那的呢，我都看到了海洋，因为那这里用，这是嘛那对我一看，新老师多年都是看过多个，古也都好等我们查呢，为点你的多能看了呢。这一家个店那家那家那一家就其他包不干的，新疆咱这这家呢多难了没接起的呀，这个拿这个包个就是包知道的呢，啊，这嘛，他妈拿给嘛这等我整个多给多八股，那他这人家能跟他搞的，必须还家弄的，你估摸成我说人家拿住，好是这考虑了国家的白天，那然后呢要考也不用的嘛也多点钱。nếu chia im tại giàu nếu chia nếu muốn chia lâu nếu bữa chỉ cho ra tôi không mà tôi cho kế để cũng yêu trả sẽ trả hàng cũng yêu trả sẽ một chỗ bao quay rồi thì các bạn muốn xả đây đâu mà các bạn xả đây đâu chỉ mất to hỏi mình xả đấy nếu thì mà cũng chỉ cho được thế này giá gì giá này này mà cái này cũng là bảo hiểm khai rồi bây giờ tôi này bữa cho ra rồi thế nó chỉ chạy cho thì chia tôi leadership nó cũng tạo to được giá này theo họ thì cho bọn nhà cũng chụp bỏ mà thế này như một chút chống thì chỉ mà ya tụ bé chỉ nhau lúc rõ thì tâm mình là hai tàu qua tàu cho nó chúng mình cả lấy giả tàu là thế nè nè thì khó là khó nữa và giờ thế nè nè giờ câu chỉ mà lấy chỉ giả đi hả thì cũng thằng nó cái sự cũng tôi sẽ cần có cho nên chính nên cũng chỉ bao lúc cũng họ kia thì mà chỉ cũng sẽ tông lên được thà cho nên thì cũng thà chỉ tàu là đó giờ cơ sở đâu có thà gì tua chùa cũng biết đây cũng thêm một chùa nó ai rồi xứ chỉ rồi cơ nhưng mà cũng một giờ thì nhau thì là chỉ chơi cho tôi đó
nhau dưới chế quật thì cao rong nó có chế rong trà thì chế tôi trà thì cũng cho nên chế thế này chế giờ thì nó tôi hải này cũng lo là chế chỉ chế nó sợ chế nó to chế trong nó chỉ thông thì không một đó nó cả chế nó xỉa xứ như tụ xe cơ thì tụ này giờ rong thì nó trà luôn tôi hỏi giờ cho cần sai tạm bảo điện thoại chứ nhiều lúc nữa cơn gọi đi chứ sân sập là lúc này nó chấm nhỏ lúc này thì nhà lão có là ở trên lò thế giờ đi trả thế này cho nó vòng là nên sẽ là bây giờ bao giờ mà chỉ là bây mà chỉ lúc mình tập anh á cụ thể là nó thế sự giờ đi trả là cứ thế này trả mong sẽ là bây giờ lúc chỉ nên bây giờ lúc mà cho bây tụi mình nhỏ để chỉ qua trong xe thì là thứ hai một cái ý ta là thế chỉ nhà giờ chỉ nhau bây giờ thì lý trả là lúc nâng tận thế chỉ nhiều bây giờ là ba sữa theo một tàu theo mình chăm nhỏ thì cho rong câu rong đầu thế xưa cũng lâu là cơ thế lâu này nó chăm nhỏ nữa này thọ nó này chỉ là thế cái 今giờ là mà cái đó là mà trả tiền muốn đi trả tôi trả bây mà ship nè kệ thì cũng trả tiền là thế xưa tất cả là vấn đề là cho nên tao nung nào nên tôi trong cái bù lút tôi chơi là những cái này khai xong cũng cho nó bây giờ là không trả là trả đấy chứ mà chỉ để cho lúc ba là mà chỉ phải vô điện thoại thế xưa Today, we feel sick. And most family, children, brother and sister also feel sick because of the loss of a beautiful woman, leader, a hero. I think, I know more 2000. When I got a job in the Hmong Community, women Hmong Community, and she called me to consult about the Hmong tradition, culture, how to solve the problem in this area. And since that time, the more and me work together on the phone in many cases. And one thing I want to thank him, Jane. You allowed me to mediate many issues, many couple. Just last year in the Women Community building. Thank you. Yeah, without you and Mao, we cannot do anything like that. So I think in the United States, just one Hmong community, a women community that allowed the Hmong to solve the problem in the building, shelter. Okay. And most the flexible woman, very patient and very brave, and to solve the Hmong issue. And most the person who listen and who would like to educate anything from the Hmong leaders, especially for the Hmong tradition culture. So I think Mao is a good model for us. When liaison the Hmong culture to the American society culture too, and to educate, like just Jane just say this morning, and Paula say also, and Nashua say also. So today we lost a great leader, a woman hero. But most legacy still living us. We never forget. Mao is a good leader. You know, and since 2015, 2019, Mao is the woman, the second woman to be the vice president of the Hmong Entertainment of Wisconsin. And I also be the core committee, 5 women and 6 children appointed by General Wang Pao.
and I am the oversee the Hmong Community, the community bylaw. So without now, this is hard for the Hmong community. I think somebody doesn't understand what MAO do and what does. So today we lost the great leaders. Why don't they shut up? But ta nói số thứ hai chỉ là hai nên tổ hai thì cô chỉ sao đi phi lên cho luôn. Ta chỉ qua hai tiền, nu nó bây giờ ít tụi này chế chỉnh trên cứng cổ. Mấy giờ thế nó lấy sẽ phân này, but ta là hai yên chỉ nhiều mỏ, ta chỉ mỏ nhiều ít tụi một bằng sự chậm là. Mỏ hồ lửa đã biết cho nó cho ổn nó, giờ một case mà mỏ nhiều hồ tôi sẽ la thì yêu lấy trả. Nhiều cái trái nó một block case, big case nhau đầu ta nó. Ya plau ni mà nhau đồ hồ ở cho nó chữ hồ ở nơi mình ta khâu thì nó lớn đủ ở tiền mò thì lên từ thì tôi hại tôi cho tính mình thì tự nó vậy cũng tôi hại ta ở trong plau rồi giờ thì chỉ ở Mông Hải giờ America hay trở đi tụi nó chữ America tụi nó yêu nó đợi sao cũng này giờ ít bộ chỉ cho bạn là ít bộ phản bản tự lòng bạn tự lại tao hại plau rồi. Ta chỉ cố trong xe thì cho nên nằm lông lù hay ta ở trong plau nó nhiều cái bông trộn bởi chỉ cho đồ là gì plau ta khó nói về vị mò nè nếu mà biết chở chạy nó lìa dùng đồ tỏ khuẩn đồ tỏ khâu tỉ hay thì biết muốn cái chạy mà giờ li nó cái lúc thì cho chạy nó biết cho lò nó tao một hai plau hồ nó lúc chạy kia hả cái biết hai ta thì nó vô lên đó xí nè ya chỉ linh tới nó cho nên nó bộ đi là không nè nếu mà ai thế hai chế phản đồ nè lúc đấy chờ là chỉ dùng ý kiến cho cái tiền này trả ya biết chỉ mua biết thùng xài một bằng xử lý nó này cho biết cho cái lý cái nó cho một tiền đồ lô thì có cả đó tôi muốn thấy mình mới chủ lý nó đó không tờ thiệt tàu này lúc rồi nhau bây giờ Wisconsin là thông tới chờ America này lúc rồi chúng mình tụi chúng đi mà này bắt đầu hai plot tỏ đấy lúc chạy tỏ mà bữa người ta phát thảo là số thứ hai này ở buổi giờ chúng tôi ra thì ít phải chúng tôi ít hủy ra tàu tông lên tôi phải để nhau tỏ chết rồi đó trong plot tới chờ America nữa chúng mua cái lúc Hmong Community học rồi bây giờ cao tiền mà thì ở Lao sự nó xưa thì người ta phát thảo là số hai xưa giờ đi nó mà để gì khó tiền thì lo chấp là chúng ta xử lý bắt đầu là số hai cho nó mua cho biết gì này lệnh từ biết cũng phải sai từ tu từ understand more culture more tradition ở trong một chỗ tỏ sản là chỗ tỏ khoa là sẽ tỏ được luôn nó chữ là học cao thì là city nè như vậy mà giờ điเขาnói vậy còn được chỉnh chính cứng cổ thì chỉ cho đi cha là biết cho lòng chân là thì nên thứ nó cho mà họ legacy thế thì chỉ đợi một cái thứ mà nó thiết là chỉ khó dễ dàng đi nó thao cả này cho tu chân sai là cho một cái sự cần được share yếu tố sĩ tụng ba đồ mà bên mong tiền đồ nhau tổ trong tay nó nè quay đồ này cũng vậy tụ trâu lăng chỉ năng mà họ lúc call committee sai rồi là quay tụ oversee call committee bây giờ cho show cho protocol cho cái trái nút tradition nữa cái thứ chỉ bao nè rồi cho plon ở nâng mày tua nó nếu khu của tôi thì nó nè tụi đi luôn cho lo những cái tiền sao cổ tụi nó sau đó tôi tập biết khu thì đi cho cái trái của gì sự nó mà chỉ tranh lì ta chứ để cho số cho trái nó chỉ cho ok anh luôn chỉ sản phẩm to thì article nó session nó hay nó này cho nên chỉ uống là dùng tôi chỉ bao giờ dùng số đó dùng tôi chuyển ra tôi chỉ tàu thế nào cái môn này nào mà quay ra này thì nhân nó tôi chuyển nó ra cho cái tiền trả quay được kia nó này thì lấy nó chủ tiết cho nó một hồi sống thế lấy nhỉ lấy nắp thử đi cái trái nó chỉ nắp thử nàoแต่เช่นนี้มันรู้ซึ่งน่ะจะเลยจ่ายจะเลยหายนี่เพราะนี่ถูกช่วยขอตัวหนึ่งซึ่งน่ะจะเลยปูนี่หายนะวีกูหายนะกูตึงตัวหายเอาไปตรงตัวของเราตาเนี่ยมัวจีอย่ากูชี้หายเลยจ้ะก็เขาต้องซื้อนะ
เขาน้อยเขาเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวไปจุดมุ่งเลยแล้วกูที่นี่จ้าพี่ซื้อเลยแต่กูอีสิ่งใจโซลินอnoท้อก่อนเสด็จนั้นถือโยลีนะยังได้โยลีเจต่อถือจอใจเราได้อวลีสิจะให้รู้สันถึงรู้หลอกถึงยังสบายยังต้องพัฒนาสุดที่กูยอตัวป้องจะน่าจงจอดหมอนะเป็นป้องนี่เราแต่สิ่งมาเป็นจะนึกจีวะเนี่ยจะตกเกลียวเลยพัฒนาสุดแล้วกูเดินจีกูจะจีท่าบ้องเลยมุ่งจีนงกูให้เราเยอะเนี่ยถึงฟ้าจะน่าจะตัวเราป้องก็เยอะจอจีต้องจะว่าโตล้วนเอาจอจริงๆอยู่จะจ่อเดี๋ยวแล้วหาลินเธอแล้วหาเดี๋ยวแล้วไม่จะใจจุลินเธอถ้าสิแล้วถ้าวัวนั่นน่ะกูปีซื้อลีนะก็มันเรื่องป้อนเนี่ยเขาก็เขาเสียเลยอ่ะอีเจ็บลงเขาจะการนี่ก็เดี๋ยวพวกนี้เราได้เชิญนะเราคุยช่วงเดี๋ยวนี้วันนี้ซื้อเดี๋ยวที่ทุกเช้ามันละขั้วก็ถึงวัยเรียกคุยสุขใจแน่จะถอนว่าจะหน่อยจุดเด่นเนี่ยเข้าใจที่จะกับหมุนนั้นเนี่ยนะแน่ไปจ่ายตัวนึงเถอะจีขอน้อยขอเลยหมดเสียแต่นอเดียนี่จะใจจีถึงใจนี่จะนึกถึงจีสิ也别买是比较多，各好投资比较多了。OK， 嘛可能也搞真正确的，也不讨犯法这个对你扎实的的，弄了到给还在还讲导演，比被写一段的真正经的了，就去当着嘛我们路给嘛去包呢。但是这里不到人社会是干真的，要么把他那说的我不要多。应着毛葫芦到这边，我一开头嘛，毛也煮多少拉过，对我的家也没注意着，被叫老了没注意着，你学校了就你叫没一出开着了，叫他提的，这个么到手了，对一个要领导来帮谁，有领导要做那太好的了有啊，那咱可能好去经了，那后来人好去经，被不是嘛，我还老多嘛，还有一度。你真跟个都必须的，但是他做梦了，自己那是，大家这路有那边要没钱了嘛呢，有几莫路有几找个这经济这要比莫高，到都能在去做个好到都能在去做经济，可能有个考虑个是比较没钱，在多个文采，木中高。头高了不到海头那家没注意嘛，那年天小不努了去6年，别8年读书，别8年路，但是第能多扎几十了，还这竞争节目的话重要了，还这给顾客家节目的报道有了，这要来呢这被把知道但是被一路了到那路了，你不然只就比较早。好些的，特别大，也别把多别也把那点，我大里呢。And now please take a rest fully. Thank you. 我中。Hmong Community leader, Jalan pada orang kita tidak tahu, nak kerja nak, yang lupa nak so, yang lupa tak, kerja mu, soalnya ceng yang lupa, si kerja mu tu soalnya ceng, kamu dah macam ni, kerja mu tadi atau nya tapi terus kerja mu di uji aku, kerja mu itu juga有钱，么那么好。分别的点到了就是的，到了为做人上，一个人莫那里只以中差不那么，莫做那里跟到跟他们些，莫见到弄，就到那到好，莫做莫去，ก็รู้มันตอนเด็กกับเธอป้าที่จีจะพอหมดแล้วตอนเด็กซื้อก็จะติดก็ตัวไปจุยหนัวพออยู่แล้วก็เลยนักข้าวนักข้าวเนี่ยส่งแต่เนี่ยปากกาแล้วก็เลยเงินยังก็ที่จะใช้ตัวก็หรือก็ยาเลยหนุ่มเตี้ยไอ้บุญองก็ได้ไปเฉลี่ยรู้ก็เตี้ย
bây giờ là chỉ hai cái thủ lót đi bây giờ là lúc các cái chùa các nắp thử các cho chúng các sẽ hỗ trợ nhau bây giờ xem cái gì mà nó nó cái tại lúc nó cái mù qua thao thành nhà lá thì bây giờ là cú cả đi đâu mua lúc nó cho nó cái này mua trong cái mà lúc này rộng xe này rộng xe vàng giờ từ bắt đầu có gì sẽ tại sao lúc nó giờ lúc tu sa để lúc tu sa cứ bé tu là ít từ rộng thấy cho ít từ rộng thân này là bé trẻ nên mong giờ của giờ mò hà luôn nè cái mò này giờ bé từ chấp nhận cho bé có gì sẽ nên giờ ít từ để cho founder để phát triển mua bé lúc có gì sẽ nên giờ ít từ mò sa trong bờ thảo cứ cụ tôi chỉ tao luôn từ sáng tới sáng lúc có hụt nó mò như ấy từ người trả nhà trả cha ha lừa trả chữ gì ha tại điều ấy chẳng lúc cũng sai sợ giờ chỉ mò thế ra nó cũng chỉ tao sợ chế là nóแต่สิ่งนู้นตัวคือหูกุตัวแล้วนะที่เขาไปคือฟอร์มเจสัยฮะเอกสารก็เอาตัวนั้นจีนติดเนาะยอมนั่งท่อฮะเพราะว่าเอกสารก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นยังติดเนาะฮะเจ้าหน้าที่เจ้าคือเขาคือตัวมอปีลูเจ้าตัวนั้นนะยาเพราะว่าท่อฮะmang thọ giờ từ hỗ trợ sinh cho từ phổ mình trợ sinh cho hỗ trợ sinh thọ cái người sẽ chế là cho ladies nó nói vậy nó cái cú dù chỉ là cho tụi sa này thọ cái cũng nó là mò nó chỉ xin này thì cũng như bang là cái cái sa này đó là vì nên nó giữa chủ tàu mong trụ tàu tàu vậy thì lúc chơi nó giờ lúc chơi cứ bé mua cho các món ha thì cũng chỉ sản cho các món tốt kỳ này thằng cơ cũng sẽ chỉ sa là ở trong cái tàu tôi sinh này thì cũng sẽ trừ khó vào ha mang từ thẳng thì bé cũng tỉnh tàu chơi cái tỉnh tàu chơi là cái sinh này tới gì mà thì họ một bằng đề lúc chơi tàu ý họ cũng tu sa cha giờ nó cũng to nè để tôi chưa về thì tôi chỉ được bên nhau cái là do là bên tôi tập cái chuyện từ bên nhau để đi rồi sát chẳng có ý tưởng cái này cho em mò nó mà bên mà phải phản lên mà mọi ý lên xứ phản lên mọi ý lên ra nó nên mong là chế soi vô cái trực tả mà đã mấy tuổi nó nó giờ tôi chờ mấy tu sa sư của những tu sa cơ rồi sau đó thì cái bé nhỏ của phụ mông bé nhỏ của phụ mông mà trình chế ta chỉ cho cái được cho mông để nó mà trực chân bé sĩ sáng là bé tu có giờ thì đặt to bé tu có giờ thì cho để chế sĩ to ta chỉ mò giờ tu người ta chạc luôn thôi ấy từ tôi đây rồi đây nổ là bé chỉ tới mong trực chân để nó nên mong là mẹ tu sa và bé sẽ chơi những chuyện tu sa mẹ cho mình cứ nhiều cho chính cái gì gần đủ thế ra ít sai chỉ bao cái sự quý bao mà thảo cứ mà trên nhẹ giàu cú mà nhẹ giàu cho một tí cho đây chỉ là cho giàu nên cho nông ha bây giờ to cho con dư ok thì bây giờ cho một tí thì quý bao rồi có thọ giàu quý bao nên là được gì giờ đây nó nói mong là bây giờ chúng tôi hà là như hạt hữu sa giờ yêu cầu bé hà để hữu sa mà giờ bây giờ nó ít từ cho hà được khế bé hà tàu em mò cho ăn sợi luôn từ bé ở trên vẫn nông để tôi chỉ là sợi luôn từ bé nhỏ sẽ đây luôn từ bé ở trên luôn là cô mà sai dùng bé sa nó là bé giờ hà được chàng là từ những chạy được không từ những nhiều được chó thì bé chúng tôi bé sa sư
là mấy cho tua kỹ cho vấn đề trang cho xin cho chuyện mình sau tu sa chẳng bền rồi đến lúc chạy này mong rồi đến lúc nhau nữa sẽ để cho lại nhưng chơi là mấy cho nó có ít từ nên khi tao hạt cho mẹ là ta xử lý chạy của mong là mình sau tu sa nhưng chơi là đi hạt nó cho mẹ từ bây giờ là nên cho bây giờ accept her reality được her wish hai nữa chúng con chúng mong như là trong bé từ nó nông sự nên lúc cầu cứ nữa giờ sau nó trở nên cứ là trong bé chỉ lúc nào nó mong chỉ này nó mong khởi chỉ này khá lắm cái sự hạt cho tôi đã kỹ hạt cho sách cho dễ rất là này ấy tôi chỉ tao cái lúc có chỗ bé số này nó là nó dạng của tao mấy cái chữ của cho chúng ta từ học có thể có tờ sau sắc lên hạ được bé bao bây giờ băng tàu bây giờ lại của tàu để của cho học bé đủ lên một sư mà mình không có lúc gian chẳng gian chi bây giờ dùng trồng chỉ bây giờ dùng trồng khởi bây giờ hạ được bé tiêu minh nhỏ để support bé đơn xài có tàu có từ nền tờ chú chỉ tàu có tu lử là xịt thì tàu có từ nền tờ để ở trong cái câu lù có bé từ mong ý ra để mà trong con có một chúng ta chữ nho thảo ăn chữ dạy thảo có từ rút đi bé có gì xây tôi là nó là bé ban tao đang chỉ đó gì mà bây giờ họ phát trang ngoài tôi cho mấy sự thật thằng nó làm mò xe từ thay sản cho là giờ ít từ chỉ chế họ được từ lúc đó nó là quý từ phương gì rong á quý gì nhiều bạn có thảo ý mình người giàu để bao tích sản có ít số là ý trời từ bao trời nè